Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng chiếc đàn organ CTK-60L. Trước tiên, chúng ta chọn tiếng. Ví dụ như chúng ta muốn chơi một tiếng nào đấy, không phải là tiếng piano, chúng ta có thể chọn tiếng harmonica chẳng hạn. Chúng ta sẽ nhìn vào vạch đỏ này. Đây là tất cả các tiếng. Mình bấm vào tone, sau đó chọn 022 để lấy tiếng harmonica. Đây, bởi vì harmonica đây nó ghi là 022 này, harmonica này. Đấy. Thì chúng ta sẽ có tiếng harmonica. Rồi. Khi chúng ta muốn đệm cả tay trái bằng trống, tức là phần tiết tấu nhạc đệm, chúng ta sẽ kéo cái phần này lên cho nó đến vạch finger. Chúng ta sẽ vào phần ride để chọn trống này. Phần ride thì ở đây trong phần ride nó sẽ ghi hết ở đây có các tiết tấu, ví dụ như tiết tấu ballad này, disco, techno này, rumba này. Bây giờ ta chọn techno đi. Techno ở đây nó ghi là số 22, vậy chúng ta sẽ bấm ride này, sau đó chọn 022. Rồi, vậy nó sẽ ra techno. Lưu ý là chúng ta khi đệm tay trái chúng ta phải kéo lên phần finger nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu khởi động này, bấm start khởi động này. Đấy, sau đó chúng ta bấm tay trái thì nó sẽ lên cả cái hòa thanh. Ở đây là phần riêng cho trống, tức là dành cho riêng cho tiết tấu. Khi chúng ta khởi động lên rồi, chúng ta bấm vào đây nó sẽ có dồn trống. Đấy, bấm vào đây, dồn trống đây. Dồn trống. Còn đây là phần tăng giảm tempo. Mình muốn cho chậm hoặc nhanh lên, chúng ta sẽ dùng cái này. Đây, bấm khởi động này, cho nhanh này này. Đó, chậm đi này. Tiếp theo đây là âm lượng to nhỏ. Cái này thì là ai cũng biết rồi. Nữa, tiếp theo nữa chúng ta sẽ đến phần demo. Đây nó là demo nhạc mẫu. Ở trong nhạc mẫu này nó sẽ có các cái bài hát có sẵn. Khi mình bấm vào đây thì nó tự nó chạy. Rồi khi mình muốn dừng lại mình vẫn có thể dùng cái nốt này mình... Tiếp theo đó sẽ là phần tăng giảm tông. Tức là mình muốn hát cao hay hát thấp, hoặc mình chơi cái bản nhạc đấy muốn nó cao hơn thì mình bấm vào transport, sau đó cộng lên. Ví dụ mình muốn cao hơn một tông mình cộng 1, muốn cao hơn là 2 cộng 2. Đấy. Cũng như thế mình bấm ngược lại nó sẽ giảm đi, giảm dần. Rồi, cảm ơn các bạn.